Quỳnh và Lệ Quyên lại hát cùng một ca khúc, dân mạng khen ai chê ai. Như Quỳnh vẫn là giọng ca được đông đảo khán giả yêu mến. Mới đây mạng xã hội xuất hiện đoạn clip so sánh màn thể hiện mùa xuân đầu tiên của Như Quỳnh và Lệ Quyên. Bên cạnh Như Quỳnh thì Lệ Quyên cũng rất thành công khi thể hiện lại ca khúc này. Vốn là hai giọng hát nổi tiếng ở dòng nhạc trữ tình Bolero, nên những sân khấu của Như Quỳnh và Lệ Quyên bị mang ra so sánh là điều khó tránh khỏi. Đặt lên bàn cân so sánh, nhiều khán giả cho rằng ca khúc này vốn sinh ra để dành cho giọng hát của Như Quỳnh, nên Lệ Quyên khi đặt cạnh giọng ca đàn chị thì hoàn toàn bị lu mờ. Từ lâu, giọng ca duyên phận đã được xem là một cây đa cây đề của dòng nhạc Bolero, nên tình cảm khán giả dành cho cô cũng có phần đặc biệt. Một số khán giả cho rằng cách hát của Lệ Quyên mang nhiều nét hiện đại, không phù hợp với dòng nhạc Bolero. Trước đó, nữ ca sĩ cũng từng gây không ít tranh cãi khi lấn sân sang dòng nhạc này. Tuy nhiên, vẫn không thể phủ nhận những thành công mà Lệ Quyên có được khi chuyển mình hát nhạc Bolero. Về phía Như Quỳnh, nữ ca sĩ cũng thường xuyên bị phàn nàn về giọng hát kể từ sau khi về Việt Nam chạy show. Nhiều khán giả cho rằng Như Quỳnh ở thời điểm hiện tại đã bị mất giọng và phong độ tụt giảm thấy rõ. Thế nhưng ở dòng nhạc Bolero, Như Quỳnh đã là một tượng đài, nên dù trải qua nhiều năm tháng, tình yêu khán giả dành cho giọng hát của cô vẫn vô cùng lớn. Nhớ lại. Thank you.